Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hiện mình đang ở trên cầu Cái Nhúc, trên quảng lộ Phụng Hiệp, thuộc phường Tân Thành, thành phố Cà Mau. Hôm nay mình mời các bạn đi từ cầu Cái Nhúc đến chợ phường 7 Cà Mau trên tuyến đường Quang Trung, cặp theo Kinh Sáng Phụng Hiệp cùng với mình nhé. Và bây giờ mời các bạn cùng đi với mình. Từ cầu Cái Nhúc trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp, mình đi xuống tuyến đường Nguyễn Văn Lan để đến đường Quang Trung. Đây là đường Nguyễn Văn Lan. Đây thuộc khóm 1, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau. Ở đoạn này, tuyến đường chạy ven theo Kinh Cái Nhúc. Đến đây là đường Quang Trung. Đường Quang Trung chạy ven theo Kinh Sáng Phụng Hiệp. Hôm nay mình sẽ đi trên tuyến đường Quang Trung, bắt đầu từ Vàm Kinh Cái Nhúc đến chợ phường 7, thành phố Cà Mau, và điểm cuối là cầu Gành Hào trên quốc lộ 1A. Hiện mình đang đi trên đường Quang Trung, thuộc địa bàn của phường Tân Thành, thành phố Cà Mau. Phường Tân Thành là một trong 10 phường của thành phố Cà Mau. Phường Tân Thành nằm ở trung tâm thành phố Cà Mau, có vị trí địa lý phía đông giáp xã Tân Thành, phía tây giáp phường 5, phía nam giáp phường 6, phía bắc giáp xã An Xuyên. Phường Tân Thành gồm có 5 khóm là khóm 1, khóm 2, khóm 3, khóm 4 và khóm 6. Ngày 9 tháng 12 năm 2020, Hội đồng Nhân dân tỉnh Cà Mau ban hành nghị quyết
sáp nhập khóm 5 vào khóm 4. Phường Tân Thành có diện tích là 11,15 km², dân số năm 2019 là 6.933 người. Về lịch sử của xã Tân Thành, ngày 4 tháng 6 năm 2009, Chính phủ ban hành nghị quyết thành lập phường Tân Thành thuộc thành phố Cà Mau trên cơ sở điều chỉnh 1.115,32 ha diện tích tự nhiên và 5.137 người của xã Tân Thành. Tuyến đường Quang Trung bắt đầu từ Vàm Cái Nhúc chạy cặp theo Kinh Sáng Phụng Hiệp đến cầu Cà Mau, giáp với đường Phan Bội Châu thuộc phường 7 thành phố Cà Mau. Tuyến đường đi qua địa bàn của phường Tân Thành và phường 5 của thành phố Cà Mau. Đến đây phía trước là cầu Phụng Hiệp, bắc qua Kinh Sáng Phụng Hiệp trên tuyến đường tỉnh 961. Đây là cống ngăn mặn Cà Mau trên Kinh Sáng Phụng Hiệp. Đến đây là hết địa bàn của phường Tân Thành trên đường Quang Trung. Đến địa bàn của phường 5 thành phố Cà Mau. Ở đoạn này, phía bên kia Kinh Sáng Phụng Hiệp là tuyến đường Lâm Thành Mậu thuộc phường 4 thành phố Cà Mau, chạy song song với đường Quang Trung cặp theo Kinh Sáng Phụng Hiệp. Phường 5 thành phố Cà Mau có diện tích là 2,08 km², dân số năm 2019 là 20.675 người. Phường 5 phía đông giáp phường Tân Thành, phía tây giáp phường 7, phía nam giáp phường 6, phía bắc giáp phường 4 và phường 2. Phường 5 gồm có 7 khóm là khóm 2, khóm 3, khóm 4, khóm 5, khóm 6, khóm 7
và khóm 8. Ngày 9 tháng 12 năm 2020, Hội đồng Nhân dân tỉnh Cà Mau ban hành nghị quyết sáp nhập khóm 1 vào khóm 2. Về lịch sử của phường 5, sau năm 1975, phường 5 thuộc thị xã Cà Mau. Ngày 1 tháng 1 năm 1976, tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu tiến hành hợp nhất với tên gọi là tỉnh Cà Mau Bạc Liêu. Khi đó phường 5 thuộc thị xã Cà Mau, tỉnh Cà Mau Bạc Liêu. Đến ngày 10 tháng 3 năm 1976, tỉnh Cà Mau Bạc Liêu được đổi tên thành tỉnh Minh Hải. Khi đó phường 5 thuộc thị xã Cà Mau, tỉnh Minh Hải. Đến ngày 6 tháng 11 năm 1996, tỉnh Minh Hải được chia thành 2 tỉnh là tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu. Khi đó phường 5 thuộc thị xã Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Đến ngày 14 tháng 4 năm 1999, thành phố Cà Mau được thành lập thuộc tỉnh Cà Mau và phường 5 trực thuộc thành phố Cà Mau cho đến nay.
đây phía trước là cầu Phan Ngọc Hiển trên đường Phan Ngọc Hiển, thành phố Cà Mau, bắc qua Kinh Sáng Phụng Hiệp. Đây cũng còn là địa bàn của phường 5, thành phố Cà Mau. Ở đoạn này gần đến chợ trái cây, chợ nổi, phường 7, thành phố Cà Mau. Đến đây là cầu Cà Mau trên đường Lý Thường Kiệt. Đến đây tuyến đường Quang Trung giáp với đường Phan Bội Châu. Và địa bàn của phường 5 đến đây là hết. Đến địa bàn của phường 7, thành phố Cà Mau. Đây là khu chợ phường 7, thành phố Cà Mau. Đây là ngã ba sông Phụng Hiệp giáp với sông Gành Hào. Bên phải phía bờ sông là khu chợ trái cây Cà Mau. Đây là chợ phường 7 Cà Mau. Khu chợ nằm trên đường Phan Bội Châu.
Qua chợ phường 7 thì đến cầu Gành Hào. Cầu Gành Hào bắc qua sông Gành Hào trên quốc lộ 1A. Và bây giờ mình đi lên cầu Gành Hào. Đây là tuyến quốc lộ 1A, đoạn cầu Gành Hào. Đi theo hướng này về thị trấn Nam Căn. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.